Cái nồi lẩu nóng của mình này ha. Các bạn thấy rất là hấp dẫn ha. Nước nó thì rất là trong luôn các bạn, rất là ngọt ha. Cái này thì mình ăn với bún ha, hoặc là mì đâu các bạn. Cơm nó cũng rất là ngon ha. Các bạn thấy cái gỗ gao của mình rất là hấp dẫn nha. Đây, rồi. Trời mà lạnh lạnh mà ăn cái lẩu đó thôi còn gì các bạn nữa các bạn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời tất cả các bạn. Mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là lẩu nấm ha. Lẩu nấm chai đó các bạn. Nguyên liệu thì chúng ta sẽ cần có là 100g nấm đùi gà ha. Mình mua nấm đùi gà mini á các bạn, nhỏ như thế này nè ha. Đây là 100g nấm bích tuyết. Đây cũng là 100g nấm đông cô các bạn, nấm tươi ha. Mình đã mua nấm đông cô tươi nè. Đây là 150g nấm bào ngư. Nguyên liệu của mình thì nấm thì nó chỉ có đơn giản thế thôi, còn các bạn muốn ăn nhiều thì các bạn có thể mua nhiều các loại nấm hơn. Đây nửa cái củ cải đỏ ha các bạn, để vô cho nó màu sắc cho nó đẹp ha. Cái nước dùng của mình thì mình sẽ dùng với lại 2 cái trái mướp này nè các bạn, 2 trái mướp hương ha. Mình nấu nước cho nó ngọt hơn, với lại 1 cái củ cải trắng. Đây là 2 cái nhánh hành. Thì các bạn nào mà thuần chay thì các bạn có thể dùng hành bô rô nha. Còn gia vị thì chúng ta sẽ có là đường nè, muối, tiêu và bột ngọt. Còn đây là cái dĩa rau ăn kèm của mình nè các bạn ha. Thì rau ăn kèm thì các bạn có thể dùng với lại tất cả các loại rau. Nếu mà các bạn thích loại rau nào thì các bạn có thể để vô. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình sẽ đi làm nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ bắt một cái nồi hoặc là một cái chảo lên, mình đổ nước cho mình nấu cái nước ngọt trước nha các bạn. Giờ mình sẽ cho vào đây một lít nước. Rồi bây giờ trong cái thời gian mà mình để cho nước nó sôi ha, thì mình sẽ cắt cái mướp này để vô trong nồi nha các bạn. Mướp thì các bạn có thể cắt theo tùy ý của mỗi người ha. Mướp này mình thả vô mình có thể ăn luôn các bạn, tại vì nó rất là non ha. Mình nấu cái nước nó cũng ngọt nữa các bạn. Còn các bạn không có muốn ăn mướp thì hoặc là củ cải rồi này kia thì các bạn có thể vớt nó ra. Mình cắt như thế này nè, nhỏ nhỏ như thế này nè các bạn. Mình nấu cái nước, mình chẻ nó ra, mình nấu cái nước nó sẽ mau hơn ha, sẽ ngọt hơn. Nước mình sôi rồi đó các bạn, mình sẽ thả hết phần mướp này vô nha. Nước dùng này thì các bạn có thể nấu khoảng từ 15 đến 20 phút ha, cho cái nước này, mướp này các bạn, nó sẽ tiết ra hết cái chất ngọt của nó nha. Rồi cái mùi mướp hương nó dậy lên rất là thơm các bạn. Rồi trong thời gian mình đợi cái nồi nước súp của mình ha, bây giờ mình sẽ đi cắt cái phần củ cải này nghe các bạn. Mình sẽ cắt những cái hoa nó ha.
bạn nào kéo tay á thì sẽ hiện có hoa đẹp hơn, còn mình thì mình không có kéo tay cho mấy, cho nên chỉ mần cho nó được như thế này thôi các bạn. Hoặc là các bạn có thể có những cái khuôn á, các bạn cắt ra thì các bạn làm những cái hoa nó sẽ đẹp hơn. Rồi bây giờ cái này thì mình sẽ xắt nó ra mỏng mỏng như thế này nè nghe các bạn. Cái này mình lưu ý các bạn ha, cái lúc mà mình đang nấu cái nồi nước súp cho nó ngọt đó, cái nồi nước ngọt đó ha, thì các bạn thấy mà nó sôi lên có bọt đó thì các bạn có thể vớt cái bọt nó ra nha, vớt cái bọt trong cái nồi nước dùng của mình ra để cho nó trong hơn nha các bạn. Giờ phần củ cải đỏ, củ cải trắng mình đã sắc xong rồi đó các bạn. Giờ cái nồi nước dùng của mình giờ nó cũng đã sôi rất là nhiều rồi ha. Như thế này nè thì các bạn có thể vớt cái phần mướp này ra bỏ nha. Thì rồi các bạn không vớt thì các bạn để nguyên cũng được. Cái này chắc hồi mình vớt nó ra một ít đó các bạn, nó nhiều quá rồi. Nó có bọt các bạn vớt lên hết như thế này ha, cho nó trong nha các bạn. Rồi bây giờ mình đã vớt cái phần mướp ra hết rồi ha. Giờ mình sẽ thả cái phần củ cải này vô. Các bạn, mình nấu cho cái phần củ cải này nó chín ha. Bây giờ cái phần củ cải thì mình đã thả vô rồi. Bây giờ cái phần nấm này nè các bạn, nấm đùi gà này ha, thì mình cũng sẽ thả nó vô luôn để mình nấu cho nó chín luôn nha các bạn. Nếu mà các bạn luộc trước thì các bạn khỏi thả nó vô, khi nào ăn thì mình để nó vô. Giờ mình sẽ nêm gia vị luôn nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho gia vị vô đây là nửa muỗng cà phê muối nha các bạn, nửa muỗng cà phê bột ngọt, mình chỉ để vô đây một muỗng súp đây thôi các bạn, một muỗng canh này, một muỗng này là đường thôi. Để tại vì cái phần nấm của mình nó đã ngọt rồi, một lát nữa mình sẽ nêm lại nha các bạn. Cái phần nấm đông cô nè mình cũng sẽ thả nó vô đây luôn, tại vì hồi nãy mình cũng đã trộn với nước dừa rồi, cho nên giờ mình sẽ cũng thể thả nó vô đây luôn các bạn ơi. Rồi các bạn nấu khoảng một lát nữa ha, khoảng 10 phút đó các bạn, cho cái phần nấm của mình nó thiệt là chín hết ha. Rồi bây giờ cái phần gốc hành, mình có một ít gốc hành cũng thả vô đây luôn các bạn, để cho nó thơm á. Mình sẽ có một ít thôi. Nè. Giờ cái phần này mà mình nấu á, nó có bọt thì các bạn cũng sẽ vớt nó luôn. Giờ mình nêm nó thử coi nó vừa ăn chưa nghe các bạn. Cái nồi nước của súp của mình nó rất là ngọt các bạn, và nó thơm nữa ha. Cái mùi thơm của mướp hồi nãy á các bạn, mùi thơm của nó mướp ha, rồi nấm hương nè, củ cải nè, nấm của mình bây giờ thì nó rất là ngọt, là thơm luôn. Giờ mình đã hoàn thành được 80-90% rồi đó các bạn.
Bây giờ mình cũng sẽ cho cái phần nấm bào ngư vô luôn nha các bạn. Cái này thì các bạn có thể ăn với lại bún ha, hoặc mì đó các bạn, với cơm rồi cũng rất là ngon. Bát tét mình cũng sẽ thả nó lên luôn. Rồi bây giờ cái lẩu nấm của mình đó các bạn, giờ nó cũng đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cuối cùng là các bạn biết gì không, mình sẽ cho vào đây một ít ngò nha. Không, xin lỗi các bạn, một ít các bạn có ngò thì các bạn cho luôn cũng được. Mình bữa nay mình sáng mình đi chợ mà mình quên có mua ngò rồi. Giờ thì mình sẽ cho hành lá ha. Đây. Các bạn. Và một ít củ hành tây nha các bạn. Rồi bây giờ cái nồi lẩu nấm của mình giờ thì nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Đó, giờ đây là một ít tiêu ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại ha.